Lâm Canh Tân là một con rối cổ đang nịnh nọt Triệu Lệ Dĩnh. Fan nói thật ngưỡng mộ đôi búp bê cổ này. Đó là một thành công và một thành công, nhưng bạn phải nhìn vào chúng. Đến năm 2024, năm đầu tiên của GUO đã trôi qua từ lâu, nhưng mức độ nổi tiếng của Đi Cùng Phượng Hoàng quả thực vượt xa sự mong đợi. Cho dù đó là bộ đôi Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, sự xuất hiện trở lại của CP của Sinh Duê để đáp ứng sự tiếc nuối của người hâm mộ, The Legend of Chu Treo, hay cấu hình kỳ diệu của nữ A và nam O trong giai đoạn đầu của du hành với Phượng Hoàng, tất cả đều chạm đến trí tưởng tượng của mọi người. Có một thời gian, bộ đôi múa rối cổ đại trung niên này, vốn bị đám đông chế nhạo trước buổi biểu diễn, đã xuất hiện trong danh sách nổi tiếng. Nhìn lại những năm vừa qua, nhiều bạn trẻ đã trở nên nổi tiếng với những con rối cổ. Những con rối cổ đã trở thành nơi sản sinh ra các ngôi sao nổi tiếng, và theo đó, chúng đã được biến một cách tinh tế thành nơi dành riêng cho thế hệ diễn viên mới. Chính vì vậy, ngay khi Walking with the Phoenix ra mắt, nó đã trở thành tâm điểm bị dư luận chỉ trích nặng nề nhất. Tổng độ tuổi của các diễn viên chính đều trên 70 tuổi, sống, và họ vẫn giống như những thần tượng cổ xưa khi quay trở lại, hoặc tình dục siêu mềm mại bắt đầu ngay khi nhân vật chính xuất hiện. Ánh sáng và sự rõ ràng giảm mạnh, thậm chí dường như còn tạo ra hiệu ứng ảo ảnh. Nói tóm lại, có vẻ như mọi người đều đã dẫm phải nó. Sau khi bộ phim bắt đầu phát sóng, âm thanh dần dần đảo ngược, có thể nói đã làm lu mờ các bộ phim truyền hình khác cùng lúc. Có người cho rằng, khán giả đã chán ngán lâu ngày với những tác phẩm dở tệ, hiếm khi thấy một vở múa rối cổ xưa nào có chất lượng cốt truyện và logic nhân vật trực tuyến được đảm bảo. Trước đây chúng ta chỉ nghe câu nói, thần tiên đa cảm, tam giới bất an, và du hành cùng Phượng Hoàng, là câu nói duy nhất cho đến nay giải thích rõ ràng tại sao thần linh lại có phép thuật phải phong ấn trái tim họ và khóa tình yêu của họ. Nhân vật nam chính của Đi Cùng Phượng Hoàng, Sinh Chư, do Lâm Canh Tân thủ vai, là vị thần cuối cùng trên thế giới. Sức mạnh siêu nhiên của anh đương nhiên được ba thế giới tôn trọng. Tuy nhiên, sau khi nghe tin Stanley, do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai, đã chết ở biển Hoa Đông, hắn quyết định trở thành kẻ thù của cả thế giới. Toàn bộ biển Hoa Đông bị đóng băng đến chết, và khi Stanley trở lại thế giới loài người một lần nữa, cô phát hiện ra rằng Sinh Nghi đã trải qua sinh, lão, bệnh và tử. Anh không theo đuổi luân hồi và tìm kiếm cái chết, mà thực sự luôn ở gần nhân vật và nói một cách thoải mái. Sinh Nghi chính là Sinh Nghi. Có vô số lô đất cao cấp như thế này. Hai diễn viên tài năng không chỉ thể hiện một tình yêu nhỏ bất đắc dĩ phải chia tay trước sự sống và cái chết, mà còn thể hiện một tình yêu vĩ đại khi đối mặt với ba thế giới và chủng tộc. Khi cả hai xung đột, những quan điểm tổng thể khác nhau cũng được suy ra dựa trên danh tính và lập trường của nhân vật. Mặc dù vẫn có tiếng nói chế nhạo, nhưng vốn biết có rủi ro và làm điều đó. Tất nhiên, họ không tự nhiên mạo hiểm. Lý do đằng sau điều này không khó đoán, họ đã chuyển sang lựa chọn cẩn thận những diễn viên có khả năng đóng phim nhất định và có danh tiếng tốt. Trên thực tế, họ không còn đủ khả năng chi trả cho lượng truy cập cao và thấp. Diễn viên sinh sau 1985 dù không còn thăng tiến trong sự nghiệp, nhưng họ cũng sẽ không để phim im hơi lặng tiếng. Thứ hai, sự tham gia của diễn viên chính bù đắp cho nhược điểm về tuổi tác của diễn viên bằng một lợi thế rất lớn ở một mức độ nào đó. Lấy ảnh hưởng của Triệu Lệ Dĩnh và Yang Ji làm ví dụ. Khi họ cực kỳ nổi tiếng, họ cũng có một số người mới đến trong khu vực, đó là tình huống đôi bên cùng có lợi. Chu kỳ tiếp tục và sự yêu ái của vốn là điều hiển nhiên. Ngay từ cuối năm ngoái, trào lưu cặp đôi trung niên cổ đại đã bắt đầu rộ lên. Từ One Thought of One Sun của Liu Sisi cho đến vai chính của Yang Mi trong Fox Demon, Matchmaker, Moon Red Chapter, cũng có thông tin cho rằng Lưu Diệc Phi sẽ gia nhập nhóm múa rối cổ trang Jungling.
Cư dân mạng không khỏi thắc mắc tại sao diễn viên sinh năm 1985 lại một lần nữa quay trở lại với những con rối cổ xưa trong khi họ đang nỗ lực biến hình. Không phải diễn viên sinh sau 1985 không thể sống thiếu rối cổ mà chính rối cổ không thể sống thiếu chúng. Những diễn viên sinh sau năm 1985 đã bước lên chuyến xe đưa đón của thời đại truyền hình, đồng thời cũng bắt kịp làn gió đông của Internet, có thể nói là những cái tên quen thuộc. Chủ nghĩa dân tộc đương nhiên là thứ mà thế hệ sinh viên mới không có. Ngay từ khi Fox Demon Little Matchmaker vẫn chưa được công bố chính thức, thằng Yang Mi Fox Martial Matchmaker thằng đã nằm trong top hot search. Ngoài ra, Liu Sisi còn được đồn đoán sẽ đóng vai chính trong Bamboo Industry và góp mặt trong đó. Moonred, nó thậm chí còn gây ra một loạt hồi tưởng trong những người hâm mộ Ferry Suốt và chủ đề này ngay lập tức được lấp đầy. Và so với phim truyền hình hay điện ảnh, múa rối cổ trang thậm chí còn dễ tiếp cận hơn với các diễn viên sinh năm 1985. Suy cho cùng, màn trình diễn của họ trong Trinh Xin, Suốt and Suốt Series, Supreme Beauty, v.v. vẫn là những sản phẩm điện tử hấp dẫn. Nhiều người sinh vào những năm 90, và nhìn từ thị trường hiện nay, việc tạo hình nhân vật nữ trong làng giải trí trong nước còn khá hạn chế, thay vì buộc phải chuyển đổi, đi vào một con đường hẹp hơn và vật lộn với những vai nữ giả độc lập, tốt hơn hết là bạn nên ở lại một thị trường lớn hơn. Hơn nữa, với tư cách là mật khẩu giao thông, Guu đã là chiến trường của các chiến lược gia quân sự từ thời cổ đại. Trên thực tế, Triệu Lệ Dĩnh tham gia Walking with the Phoenix lần này với tư cách là nhân vật chính và đồng thời đóng vai trò là nhà sản xuất. Điều này đã mở ra cho các diễn viên khác một con đường tương lai ngắn hạn. Bằng cách này, không những quyền chủ động của kịch bản có thể được nắm chặt trong tay mà còn không cần lo lắng bị ma quỷ sửa đổi, mà còn phải nỗ lực để may váy cưới cho người khác. Chỉ là dù xưa hay nay, tính cấp thiết của vấn đề thị trường đã được nhìn thấy từ lâu. Những bộ phim tình cảm ngắn nổi tiếng cũng đã bước vào thời kỳ chạng vạng và những câu chuyện về tình yêu tuổi trẻ vẫn đang chờ được chuyển tiếp.